Chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với video số 2 của series video Daddy, Son and the Law. Trong video số 2 này, mình và Mip sẽ nói chuyện với các bạn về hệ thống lập pháp của Úc, Quốc hội Parliament. Để mở đầu thì Mip sẽ trình bày nội dung này bằng tiếng Anh về hệ thống quốc hội ở Úc, và sau đó mình sẽ nhận xét thêm một số điểm để so sánh một chút với hệ thống của Việt Nam để các bạn có thể có một cái góc nhìn so sánh. Mời Mip. Right. Australia is a federal state, like the US. And this is different from Vietnam. This means that Australia as a country is made up of many smaller states. Some smaller states are called territories. In Australia, there are 6 states, namely Victoria, New South Wales, Queensland, South Australia, Western Australia, and Tasmania. There are also 2 territories called Northern Territory and Australian Capital Territory, or just ACT. In 1900, all these states and territories came together to form the Commonwealth of Australia as one country. However, the states and the territories keep a certain level of independence. This means that in Australia, there are laws at the Commonwealth level or federal level at the state level. Today, I want to talk about the institution that makes these laws called Parliament. Parliament is where a large group of elected officials are gathered to create laws. For the reasons mentioned above, there are 9 parliaments in Australia. 1 Commonwealth Parliament, also known as the Federal Parliament. This is the main parliament of Australia, seated in the capital, Canberra. There are 6 state parliaments, 1 for each of the states in Australia. There are 2 territory parliaments, 1 in the Australian Capital Territory and Northern Territory. Each parliament is a law-making body, but they all have limited jurisdiction. For example, the Parliament of Victoria has no say in the laws for the people of New South Wales. Also, the Commonwealth Parliament cannot make laws in the areas where the states have kept their powers. Most parliaments consist of the Queen, who is the head of the parliament and represented by a governor or governor-general. And then there are 2 houses, an upper and a lower house. If a parliament has 2 houses, it is called being bicameral. All parliaments in Australia are bicameral, apart from the Queensland Parliament and the Parliaments of Territories, which have 1 House of Parliament. Houses of Parliament consist of elected representatives, known as Members of Parliament, or MPs for short. Most MPs belong to a political party. A political party is a group of people with common beliefs and values. MPs who are not in a political party are known as independents. In Australia, there are 3 levels of lawmaking. Commonwealth Parliament has the ability to make laws that apply to all of Australia. State and territory parliaments can pass laws that will apply to the people within that state or territory. And local councils have the power to make local laws that would apply to people in smaller local districts. As mentioned, the power which only Commonwealth has over all of Australia is called the exclusive power. This could be defence forces and immigration. Concurrent powers are shared between the Commonwealth Parliament and the state parliaments. An example of this would be marriage and taxation. And finally, there are residual powers, which solely belong to the state parliaments. This is in charge of education and health, etc. Thank you. That was quite complex, but interesting.
Chào các bạn. Như vậy là vừa rồi em Mip đã chia sẻ với các anh chị và các bạn về hệ thống lập pháp Quốc hội Úc, và nếu so sánh với hệ thống ở Việt Nam chẳng hạn, các bạn thấy Úc sẽ phức tạp hơn rất là nhiều, bởi vì ở Việt Nam là một đất nước lớn hơn nhiều về dân số, 100 triệu dân, và chỉ có một quốc hội, một tòa quốc hội. Trong khi Úc với dân số khoảng độ hơn 20 triệu dân, 26 triệu dân, thì có tới tận 9 quốc hội như là em biết vừa mới trình bày. Và mỗi một quốc hội không chỉ có một nhà, một house, mà lại có cả hai nhà, upper house và lower house. Như vậy là hệ thống rất là lớn, rất là phức tạp. Và có lẽ cái lý do chính cho cái việc này là xuất phát từ cái hệ thống chính trị của Úc là hệ thống liên bang, federal, như là em biết vừa trình bày. Không như hệ thống của Việt Nam là chỉ có một đất nước duy nhất, trong khi Úc là một đất nước liên bang, gọi là Commonwealth hay là Federation, và được lập ra bởi những tiểu bang nhỏ hợp lại với nhau, giống như là Hoa Kỳ vậy. Hoa Kỳ có 50 mấy tiểu bang, vậy thì ở Úc có 6 tiểu bang và 2 lãnh thổ nhỏ hơn. Và chính vì vậy cả hệ thống lập pháp được tồn tại ở cả cấp liên bang Commonwealth và ở cả cấp tiểu bang là cấp state, và như vậy nó rất là phức tạp. Hơn nữa, tại theo cái lịch sử giống như ở Anh, cho nên là hệ thống lập pháp lại còn quốc hội còn có cả hai nhà, đúng không? Upper House và Lower House, để bảo đảm là cả hai nhà đó đều thông qua một cái luật thì luật đó mới được thông qua. Như vậy hệ thống nó rất là phức tạp, rất là cồng kềnh, nhưng cũng tạo ra rất nhiều việc làm cho các nhà lập pháp, và hy vọng là tạo ra những cái hệ thống luật pháp có chất lượng cao cho người dân của Úc. Mình xin được hỏi em biết một câu hỏi so sánh như vậy giữa hệ thống của Úc phức tạp hơn như vậy với hệ thống Việt Nam đơn giản là chỉ có một quốc hội, thì MIP nghĩ rằng hệ thống nào hay hơn, hợp lý hơn? Which one do you think is more preferable or more interesting? Personally, to me, I would prefer Australia's way of settling parliaments, as instead of having one parliament to make laws for the entire country, you can represent yourself a lot better, as maybe some people in New South Wales would not enjoy the same laws as the people in Victoria. Okay, interesting. Như vậy từ một quan điểm của bạn MIP thì có thể nói rằng là bởi vì là do cái sự đa dạng của xã hội ở Úc, như trong bài của MIP có nói, tức là những người ở một bang thì có thể lại muốn luật của mình khác đi một chút so với ở bang khác về một vấn đề gì đó, và họ có thể có thẩm quyền làm được chuyện đó. Trong khi ở Việt Nam mình thì một luật ở trong quốc gia là giống nhau toàn ở trong một quốc gia, thì đó cũng là do cái khác biệt về chính trị, về lịch sử của mỗi quốc gia, đúng không? Chứ không nhất thiết là cái nào hay hơn cái nào cả. Second question for me, would you want to work in Parliament as an MP in the future, making laws for the country? No, I would prefer to be a lawyer, as I'm studying for now, just because I am not interested in passing laws for society, and I'm not too interested in making any larger changes to the legal system. Okay, so you're more of a micro level specific issue person, not a macro level, yes, large scale sort of person. Okay, interesting. Fair enough. Mỗi người đều có một cái sở thích riêng, đúng không? Và những bạn nào mà muốn là một phần của quá trình hình thành pháp luật, tạo những thay đổi lớn cho một xã hội, cho cả xã hội, thì các bạn có thể cố gắng làm ở trong nhà quốc hội. Còn nếu không làm luật sư thì mình xử lý những vấn đề vi mô hơn, nhỏ hơn hàng ngày của mình, khách hàng của mình, thì cũng là một công việc tốt thôi. Như vậy bài ngày hôm nay chúng ta tập trung vào giới thiệu những khái niệm chính trong hệ thống luật pháp và lập pháp của Úc, gồm có, các bạn thấy có Commonwealth là ở cấp liên bang, state hoặc là territory là cấp tiểu bang. Mỗi một parliament có thể có 2 cấp, gọi là upper house hoặc lower house. Hệ thống đó gọi là bicameral system. Nếu mà một quốc hội mà có 2 cấp như vậy thì một luật phải được thông qua bởi cả 2 cấp thì mới có hiệu lực. Một điều lý thú nữa là về mặt ít ra là về mặt danh tính,
thì nữ hoàng Anh vẫn là đứng đầu quốc hội ở Úc, một điều rất là lý thú, đúng không biết? Và điều cuối cùng chúng chia sẻ là gì? Trong hệ thống này thì điều quan trọng là bởi vì có rất nhiều quốc hội như vậy thì việc phân chia quyền lực giữa quốc hội là rất là quan trọng. Division of power. Quốc hội ở cấp Commonwealth được làm gì? Exclusive power, chỉ có Commonwealth được làm, chẳng hạn trong vấn đề về như Mip nói defense hay là immigration. Những vấn đề như vậy thì chỉ có ở cấp liên bang mới được ban hành luật. Những vấn đề khác như là Mip nói vấn đề của từng tiểu bang một, chẳng hạn như là gì Mip nói là taxation hay là education chẳng hạn, đúng không? Thì một số vấn đề thì chỉ có các tiểu bang người ta tự ban hành luật của người ta. Nhưng cũng có một số vấn đề mà họ lại cùng có quyền lực, gọi là concurrent power. Đấy. Thì như vậy là cái việc phân chia quyền lực lập pháp ở trong một đất nước dạng liên bang như Úc là tương đối phức tạp và cần có một tòa án để có thể hỗ trợ cho việc phân định quyền lực trong một hệ thống như vậy. Thì đấy là toàn bộ nội dung của bài thứ 2. Mong gặp lại các bạn trong video tới. Chúng ta sẽ tìm hiểu thêm về hệ thống pháp luật của nước Úc. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.